Ở thời điểm hiện tại, khi mà thế giới đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid, làm giảm tăng trưởng kinh tế từ 4 đến 6% trong năm 2020, và khi mà nền kinh tế bị chịu ảnh hưởng nặng nề như vậy thì các cơ hội làm ăn hay kiếm lợi nhuận của chúng ta cũng theo đó mà giảm đi rõ rệt. Để có thể kiếm thêm thu nhập và lợi nhuận, nhiều người sẽ phải tìm đến các kênh đầu tư khác nhau. Tiêu biểu ở đây chúng ta có chứng khoán, bất động sản, crypto hay còn gọi là tiền ảo và forex, giao dịch dựa trên các cặp tiền tệ, tỷ giá của các cặp tiền tệ. Trong clip này, các bạn hãy cùng Fibo 50 tìm hiểu và phân tích xem chứng khoán hay forex mới là kênh đầu tư tốt tại thời điểm hiện tại. Đầu tiên, chúng ta sẽ nói về chứng khoán và tại sao chứng khoán không phù hợp với những nhà đầu tư nhỏ lẻ như chúng ta. Ưu và nhược điểm của chứng khoán là gì? Đầu tư chứng khoán ở Việt Nam còn được hiểu là đầu tư cổ phiếu. Mua cổ phiếu là mua cổ phần của một công ty, và khi mua cổ phiếu, người mua cổ phiếu sẽ thường là có cổ tức. Ngoài ra, với số cổ phần đủ lớn, các bạn sẽ có thể được tham gia vào các đại hội cổ đông, gặp mặt các ban lãnh đạo trong công ty. Trong trường hợp các bạn mua các mã blue chip thì khả năng sinh lời theo năm là rất cao. Chứng khoán là kênh đầu tư đã có từ rất lâu, và nó thường dành cho những nhà đầu tư cá nhân hoặc tổ chức có số vốn lớn. Bởi vì nếu khi các bạn đầu tư với số vốn nhỏ khoảng tầm 100 triệu, các bạn có thể tạo ra lợi nhuận là 24% một năm. Mức đó là mức sinh lời bằng với tỷ phú Warren Buffett, người mà giỏi nhất trên thị trường chứng khoán mà chúng ta đang được biết tới thời điểm hiện tại. Thì các bạn cũng sẽ chỉ tạo ra được 24 triệu trên một năm, nghĩa là khoảng 2 triệu trên một tháng. Nhưng trên thực tế thì đây là mức lãi mà các nhà đầu tư cá nhân tại Việt Nam khó mà có thể đạt được. Thông thường mức lãi của chúng ta, các nhà đầu tư cá nhân là thường là 7%, nghĩa là với số vốn 100 triệu các bạn sẽ lời được 7 triệu, chưa tới 1 triệu một tháng. Ngoài ra, giá cổ phiếu sẽ dễ bị thao túng, dễ bị tác động. Giá cổ phiếu có quy mô phản ánh giá trị của một doanh nghiệp, mà doanh nghiệp thì dễ bị thao túng bởi các tổ chức lớn. Ví dụ ở đây có thể nói đến như là ngân hàng, các cá mập đè nén giá cổ phiếu. Điều này dẫn đến các nhà đầu tư nhỏ lẻ sẽ thường bị lỗ. Tính thanh khoản, tính lưu động của một số cổ phiếu thấp, nghĩa là ở một vài cổ phiếu các bạn có thể mua cổ phiếu đó nhưng các bạn không thể bán cổ phiếu đó, hoặc bán thì rất là lâu để có thể khớp lệnh đó. Ok, giờ chúng ta hãy nói về ưu điểm của Forex. Forex thì khả năng sinh lời cực cao ngay cả trong những thời gian khủng hoảng nhất. Khả năng sinh lời trên Forex là không giới hạn, cả hai chiều giao dịch lên và xuống để có thể tạo ra lợi nhuận, vì nó dựa vào sự thay đổi tỷ giá của các tiền tệ. Với một số vốn nhỏ, các bạn cũng có thể kiếm được khoản lợi nhuận khá là lớn. Mình có nói về khả năng sinh lời của Forex ở clip trước. Các bạn hãy nhấn vào đường link ở góc màn hình để tìm hiểu. Tính thanh khoản của thị trường Forex là cực kỳ cao bởi vì có vô số những người tham gia trên toàn thế giới. Khả năng mua bán và khớp lệnh trên thị trường là cực kỳ nhanh. Về nhược điểm của thị trường Forex thì có một điều rất quan trọng khi các bạn giao dịch Forex. Hãy chọn các sàn giao dịch một cách sáng suốt, vì trên thị trường Forex hiện nay có rất nhiều sàn lừa đảo. Và một lời khuyên nhỏ là các bạn nên tránh những cái sàn mà có bonus. Cái thứ hai là bạn không sở hữu tiền tệ của một cặp tỷ giá tiền tệ. Nó trái lại với việc sở hữu cổ phần của một công ty như bên chứng khoán ta đã nói ở trên. Thứ ba là khi giao dịch Forex các bạn sẽ không có cổ tức. Không cổ tức cũng như là không thể là cổ đông của một công ty nào đó, và cũng không thể tham gia đại hội cổ đông được. Ok, bây giờ chúng ta đã đi qua các phần ưu và nhược điểm của Forex cũng như chứng khoán. Vậy trong thời điểm hiện tại thì nên đầu tư vào đâu? Thì ở đây mình khuyên các bạn nên chia số vốn hợp lý để có thể đầu tư vào cả hai, cả chứng khoán và Forex. Với chứng khoán thì các bạn nên đầu tư trong danh mục VN30 và đa số các mã blue chip, xem đó như là một khoản đầu tư dài hạn. Về Forex thì các bạn có thể bắt đầu tư với một số vốn nhỏ hơn hoặc tập giao dịch demo trước. Nhưng một lời khuyên của mình là hãy luôn bắt đầu bằng tiền thật, cho dù nó chỉ là vài trăm nghìn đi nữa, thì các bạn sẽ có cái cảm giác thật khi giao dịch. Cảm giác cầm chính những đồng tiền của mình đi đầu tư luôn khác với cảm giác cầm một số tiền ảo. Năm 2021 sẽ vẫn là một năm khó khăn khi mà đại dịch Covid chưa được kiểm soát hoàn toàn, và vì thế chúng ta vẫn còn nhiều cơ hội để mua gom cổ phiếu. Còn ở Forex, hầu như lúc nào chúng ta cũng có khả năng kiếm tiền từ thị trường. Chúc các bạn giao dịch thành công. Đừng quên like, share và subscribe kênh để nhận thêm nhiều hướng dẫn cũng như nhận định bổ ích từ kênh của chúng mình.